Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Zippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ Tư 30 tháng 8. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối vui vẻ và hạnh phúc. Hôm nay em lên một ít hàng màu thuốc cho anh em. Thì cách giao dịch của bên em vẫn là: 1. Chuyển khoản đủ free ship, 2. Code cọc giùm em 100k giá trị dưới 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu giùm em và phí code anh em tự chịu. 3 là anh em ở Sài Gòn thì tới trực tiếp tại Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ Zippo Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Và bên em chỉ nhận cọc mới đi hàng nha anh em. Anh em thông cảm giúp em ha. Anh em mới cũng lưu ý giúp em cái vấn đề này. Và em cũng chỉ nhận chốt trên YouTube ở Zalo, tin nhắn SMS hoặc là gọi trực tiếp giúp em ha. Em không nhận chốt trên YouTube nha anh em thông cảm giúp em. Rồi em xin vào việc luôn nha. Đầu tiên em có một con 204 mạ bạc, màu bạc nó oxy hóa lên như vậy anh em. Dòng bạc anh em thường gặp như vậy lắm, lề lối đẹp. Cái này là nó còn keo luôn anh em. Anh em muốn sáng bóng thì mình có thể lau ultrason ha. Và nó được in sơn nhũ hai mặt chủ đề cá heo. Nó cũng có hơi tróc lớp sơn, nhưng mà bên nằm bên dưới nó cũng là một lớp mạ bạc luôn. Anh em xài thời gian anh em có thể xả bỏ cái lớp sơn nhũ này ra thì nó sẽ thành nguyên một con bạc, một con mạ bạc trơn ha. Con này thì em thấy nó không cấn mớp, góc cạnh là không cấn mớp. Màu bạc nó oxy hóa nha. Cái này là bị lấp bạc chứ không phải là nó cấn. Mình thấy nó không cấn mớp và nó còn keo luôn ha. Ruột cũng còn khá đẹp, ruột trùng 5 nha. Bánh bé gửi lời lưỡi gà khỏe, nguyên zin chưa sửa chữa nha anh em. Lớp mạ bạc vẫn còn lớp keo ha và không cấn mớp. ba 30 tháng 8 mã số 1. Rồi em qua mã số 2. Một con xả rơm ha, 205. Mấy con mà nó hơi chói chói bắt đầu cái máy nó lấy nét từ lưa hết. Lề lối cũng ok nha. Đây có dấu cẩn nhẹ. Ở đây một vết té nó hơi vuông vuông góc ha. Cái màu đồng này anh em không thích thì về spa lên. Đây có một vết cấn nữa. Em sẽ gửi tặng cho anh em một cây spa riêng cho con này, để anh em có thể là về mình spa lên cho nó sáng, hoặc là để cái màu như vậy thì nhìn màu đồng nó dơ dơ bẩn bẩn mà nó cổ. Cái tay nó lấy nét kỳ.
năm rồi, cũng còn khá đẹp nha anh em. Con này cũng chưa sửa chữa luôn, nhưng mà nó là một con xả rơm ha. Nó là một con xả rơm. Để em vệ sinh cái bên trong, vừa vệ sinh. Con xả rơm. Hình như nó có chủ đề gì ta. Tiger Beer. Ngay chủ đề mình yêu thích luôn chứ. Con này không phải xả rơm anh em ơi. Con này là Solid Brass. Sao cái màu nó giống xả dưới trời. Nó có một vết cấn em. Sao cái màu bên trong nó kỳ vậy ta. Rồi, nhìn cái màu bên trong y chang như xả luôn. Con này Solid Brass. Chắc qua con này quá để dành. Anh em thấy không, chỉ Solid Brass anh em thấy không. Chủ đề Tiger Beer luôn. Nó chơi với cái chủ đề này là nó theo em nghĩ là bên trong lồng nắp như vậy là nó là xả rồi. Hàng xả rơm, con này là hàng xả rơm. Nhưng mà chủ đề này là trên Jeep là em chưa thấy rồi. Không có con Solid Brass nào mà các chủ đề này hết á. Chưa thấy. Chủ đề này Solid Brass này chắc cũng là cắt lên quá. Giờ nó dơ bẩn quá thì nhìn không ra luôn á. Thật sự. Nhưng mà lòng trong nắp thì em theo em có làm hàng xả thì em biết nó là như một con xả rơm nha. Và em bán cho anh em với giá xả rơm. Không tin tưởng được. Chủ đề này là không có thấy rồi. Tiger Beer. Nắp Solid Brass. Rồi 22. Có chủ đề ha. Anh em muốn về sáng bóng thì em sẽ tặng cho một cây C3. Cũng hay á. Màu này là cái màu này là màu xả rồi. Rồi bán như một con xả. Một con xả có chủ đề bia yêu thích của em. Ngay đô luôn. Rồi 390k tặng kèm C3 cho anh em. Bánh bán nha. Con này chưa sửa chữa. Nhưng mà em bán với con xả rơm ha. Chủ đề thì không có bao nha. Giờ mới đang thùi lùi không thấy được, nhìn soi nổi. 30 tháng 8 mã số 2 390 cộng S3. Tặng cho anh em riêng con này một cây S3 về anh em S3 bằng tay ha. Ở trên nó có một dấu cấn. Em có gõ ra rồi. Em mới gõ hồi nãy là nó hơi cấn, em gõ ra rồi. Rồi em lên tiếp. Một con này cũng đáng chơi. Một em HV cắt ăn mòn zin hãng. Chủ đề tháp ở tháp Eiffel. Một biểu tượng quen thuộc của nước Pháp ha. Con này qua sử dụng nhưng mà nó rất là đẹp. Cái màu rơm thì anh em thấy là anh em biết rồi ha. Nó có hơi shooter nha. Dòng HB này thì chịu rồi, qua sử dụng nữa. Con này qua sử dụng nhưng mà nó rất là đẹp. Sản xuất 2.000. Lề lối đẹp ha. Con này thì em chưa có canh chỉnh gì hết, cốt cán rồi nó cũng còn nguyên.
là đẹp á anh em. Con này góc cạnh bao không cấn mớp luôn, màu rơm vậy là nhìn là biết rồi. Chủ đề hay nữa nha anh em, con này chủ đề cực hay luôn. Qua sử dụng nhưng ít. Con này mà niêu cái có giá trị lắm. Ruột trùng 5 2.000. Con này qua sử dụng mà nè, nhưng mà còn rất là đẹp, nên nó được cái quyền có cái giá nó cao. Chủ đề nó đẹp, chủ đề hay. Vào cho anh em xem cái tổng thể của nó, thấy không? Rất là đẹp nha. À, 30 tháng 8 mã số 3. $630. Rồi em lên cho con anh em con này rẻ nè. Một em chủ đề Liberty chặt góc, kiểu nó làm theo kiểu dòng vintage, nhưng mà con này là con một cái trên một cái con regular và đáy lồi chỉ xéo. Thấy nó khá là lạ chưa? Kỷ niệm 100 năm tượng nữ thần tự do ha. Này lúc trước là nó mạ vàng nè anh em, cái này nó được khắc ăn mòn kiện vàng nè. Lồi xéo 89 ha. Nó còn lại dính là một cái vết hình như nó mạ cái gì. Thì cái này em cũng sẽ tặng cho anh em một cây spa về anh em tự làm, tại vì em thật sự em không có thời gian em làm. Rồi có spa chịu khó spa đi, về phá cái con Jeep của mình nó thích thú lắm. Và cái con này nó được hãng bảo hành lề lại nha anh em, dấu bấm lề lại nó cũng còn đẹp. Lề này cũng là dạng nào, cũng là dạng lề La Mã đó, chứ không phải dạng lề đời số. Nhưng mà sau lề này là sau 95 rồi, bắt cạnh rồi nè. 96 là nó đã bắt cạnh rồi. Ruột trùng 5 luôn ha. AB ruột trùng 5. Bên bên để em quay tổng thể, nãy giờ giới thiệu mà quên quay tổng thể nó. Ở đây nó có té hơi vuông góc, xíu ha. Góc này lề đã bấm lại nhưng mà cái dấu lề nó khá đẹp, đều đặn, có một dấu cấn và có dăm. Cái này anh em về chịu khó spa lại cho nó lên đi ken khá là đẹp á. Bởi vì con này là chủ đề Liberty mà nó chặt góc, dạng như vintage ha, mà nằm trên con lồi xéo nữa. Rồi tình trạng em nói anh em nắm nha, em sẽ tặng cho anh em một cây spa để về anh em rảnh anh em ngồi anh em chà nó. Còn anh em có máy thì nó nhanh hơn. Em thì thật sự em không có thời gian em ngồi em soạn hàng, em làm biết cái tay em. Thì anh em có thời gian anh em về tự spa cho con Jeep của anh em. Con này thì tổng thể nó cũng ok đó, chỉ có lề bảo hành hãng thôi nhưng mà nó được bù lại cái chủ đề.
chủ đề khá hay. Liberty, cắt ăn mòn ha, triện vàng nè, chặt gốc trên dòng lòi xéo. Bán cho anh em cái giá để về anh em bỏ công anh em spa nó, và em tặng tay kèm cho anh em một cây spa. 30 tháng 8, mã số 4. Chơi đi, không chơi là uổng lắm á. Chủ đề này đẹp. Nó mất tiền ở chỗ là nó đã được là hạn bảo hành lề nha anh em. Chứ con này mà chưa bảo hành lề thì em sẽ bán giá khác và giá cao hơn nữa. Đây, con này là hôm trước có lên nè, chưa có hôm trước em không có chưa có xả keo, em có xả keo về em spa sơ nhẹ. Mọc nội địa Mỹ ha, sản xuất năm 99. Lề lối đẹp. Chủ đề nó khá hay, nó khắc ăn mòn ngược nha anh em. Con này nó khắc ăn mòn ngược, nó để lộ chữ Zippo nổi lên, nhìn như đắp nổi á. Chi tiết này cũng khá là ok. Bánh bén để gặp khỏe. Con này cũng đẹp, tại vì em không thấy cấn mớp á. Ruột trùng 5 tháng nha anh em, ruột cũng còn khá đẹp ha. Nết xước. A95. Tổng thể cũng khá đẹp nha, sạch sẽ đẹp đẽ. Những con chủ đề này thường nó nằm trên dòng xuất thị trường Nhật thôi, nhưng mà này là mọc nội địa Mỹ. Con này em cũng bán giá như cũ. Anh em thích thì con nào đó cứ cân đối giá, mà thấy hợp lý thì mình xuống tiền. 30 tháng 8, mã số 5. Trên con Jeep nó giá trị nó khác nhau về tổng thể rồi về chủ đề nữa. Đây một con Slim. Anh em ngán chưa? Ngày mai em sẽ tranh thủ làm cái đóng hàng hôm qua, đóng hàng eBay về thì chắc cũng có nhiều Slim nữa, không có thời gian làm. Đây là một con Slim 83 mọc ngược ha, và nó được ốp giả gỗ hai mặt ha. 83 thì những cái dòng mà Zippo mà năm rớt vào 583 thì thường nó cái giá nó cao hơn những cái con khác. Anh em chơi anh em biết, nó có té và nó vuông góc ha. Đây nó có té, nó vuông góc xíu nhưng mà không có cấn mớp nặng. Đây cái lớp rơm anh em thấy thì nó rất là đẹp, và nó ốp giả gỗ hai mặt ha. Ô xăm tên còn nguyên. 83 mọc ngược. Con này nó đi ruột hai mặt chữ, giai đoạn 8 lít ha. Bánh bé cực kỳ luôn, nhìn bánh xe này.
Nói chung tổng thể con này nó cái màu rơm như vậy thì nó cũng còn khá là mới, nhưng mà nó có té, những cái điểm té nãy em đưa cho anh em xem đó. Đây nó té vuông vuông góc vậy nè, 3 góc. Slim 83. Năm led 30 tháng 8 mã số 6. Sao con này nó cao thì anh em cũng biết ha, cái giá trị của một con 83 và những cái thiết kế trên nó, cái dòng ốp gỗ, cái dòng ốp giả gỗ này nó cũng gia cao giá. Rồi em lên một con La Mã nữa, một con mạ anti-wear. Con này thì nó khá là đẹp, nó có xước lớp keo ở ngoài, nhưng mà nó không có vô bên trong nha anh em, ở ngoài lớp keo ha. Cái con này em không có, cái con này là cái emblem này nó không phải zin theo nè, nhưng mà cái emblem này á, đây nó có như vậy nè, cái emblem này á thì em có tra cái chủ đề của nó là cái emblem khác chứ không phải là emblem này, nhưng mà được chủ cũ dán cái emblem này lên và nó cũng vừa luôn cái như cái hình mà con zip em đã tra, thấy nó cũng hay. Con này thì góc cạnh nó khá là đẹp á. Màu mạ anti-wear nó vẫn còn nguyên luôn lớp keo, và nó có xước nha anh em, nó có xước nhẹ thôi ha, nó không có xước vô cái lớp anti-wear, nó xước ngoài cái lớp keo thôi. Anh em xài cố gắng giữ thời gian á, sau này thì anh em muốn cho nó đẹp á, anh em chỉ cần xả bỏ lớp keo spa nhẹ ra là cái màu anti-wear nó còn nguyên luôn. Lề lối đẹp ha, không có cấn mớp gì hết. Và cái emblem này thì nó không phải là zin theo zip nha anh em, đó nào em nói rõ cho anh em để anh em cân đối mà anh em chơi. Buộc cũng khá là đẹp luôn nè, thấy không? Buộc trùng 5. Nguyên zin chưa sửa chữa, emblem không phải theo zip nha anh em. Em có tra con này rồi, anh em có thể là lên tra lại cái chữ trên này trên Google thì nó sẽ ra cái hình emblem cũ của nó. Mà emblem này đây chủ cũ chọn emblem mà nó vừa luôn, nó vừa cái đâu ra mà ra cái emblem nó vừa. Hàng đẹp ha, nhìn cũng lạ, bao lạ luôn, con này bao lạ luôn. Emblem này đâu có thấy đâu, có thấy thì emblem khác nên con này không có đụng hàng rồi. Mã số 7. Sáu xị, cái máy này nó khùng khùng hoài luôn. Em lên một con mạ bạc đắp nổi hết nha anh em, chủ đề đắp nổi full nắp luôn ha. Limited, con này sản xuất năm 97. Cái máy này nó đòi tiền hoài luôn. Em này thì nó có té nhẹ một điểm đây, nó hơi vuông góc. Lề lối đẹp, em lau cả.
Tốt. Con này khá là đẹp, lớp mạ bạc y nguyên, nhìn như một con bạc khối luôn. Sản xuất năm 97 ha. Nó chỉ có một điểm té nhẹ hơi vuông góc đây nè. Đó. Chủ đề được đắp nổi. Chủ đề này em quên, em chưa có tra gì, nó chắc là nó cũng thuộc thế vận hội như vậy đây. Chủ đề thể thao. Chi tiết được đắp nổi nha anh em. Đắp nổi full nắp. Khó để xì qua, chùi ra. Ruột trùng năm. Con này em cũng chưa có làm cốt cán gì cho nó hết, để nguyên riêng. Con này nguyên zin, nó chưa sửa chữa. Zin tới cái cốt lề. 30 tháng 8 mã số 8. Rồi em lên một con Solid Brass lúc trước khách mua. Chủ đề về cờ của nước Áo, cờ của nước Úc. Sản xuất năm 94. Lề lối đẹp. Solid Brass nha anh em, có mọc ha. Dòng xước hai mặt. Này ông vẫn còn xăng nè. Mới hồi chiều luôn. Ruột cũng đẹp. Ruột trùng 5 nha. Những lót. Để lót cho mấy con này nó, cái ruột vàng nó rất là dễ trầy. Con này là Solid Brass. Không cấn móp ha, tổng thể đẹp. Tháng 8 mã số 9. Solid Brass nha nè. Rồi em lên một ít hàng new. Một con mã anti-wear mà nó mặt thông tử. Con này nó cũng khá hay, là nó hai cái mặt nó mạ anti-wear mà cái viền của nó lại mạ đen bóng luôn. Con này thì chưa chăm xăng sử dụng nhưng mà nó có xước nhẹ keo. Không té ngã, không cấn móp gì hết. Em bao không cấn móp. Cái này lỗi vận chuyển. Nó xước nhẹ ha. Anh em nhìn lòng trong nè.
dấu hiệu qua sử dụng. Ruột trùng 5. Chưa hề sử dụng. Chưa canh chỉnh gì hết nha anh em. Con này nó cũng hay đó mà, anh chú que hai mặt, mà viền của nó thì lại đen bóng luôn, một con số đời đầu, màu khá lạ khá chất. 450, 30 tháng 8, mã số 10. Một con cũng thu của khách, Amo 2022, tình trạng cũng chưa chăm xăng. Chủ đề Thủy Quân Lục Chiến được khắc laser tại Việt Nam nha anh em. Nó được khắc theo cái dạng Việt Nam World, cái chủ đề Việt Nam World hồi xưa. Con này chưa qua sử dụng ha. Mặt sau nó có hơi xước tơ nhẹ. Đây anh em, không ảnh hưởng gì nhiều. Nè ha. Chủ đề Thủy Quân Lục Chiến. Ruột trùng 522. Chủ đề này được khắc laser tại Việt Nam nha anh em, trên một con Amo 22, chưa qua sử dụng. Anh em nào thích dòng Amo vỏ dày thì chơi con này. 30 tháng 8, mã số 11, 480. Rồi em lên mấy con La Mã nhiều. Không, mấy kia đi, mấy kia trang được. Một em satin full new. Đây, con này nó hay cái là nó có cái thiết kế thêm móc khóa. Chủ đề Windiger ha anh em. Sản xuất năm 99. Satin đời đầu cũng là năm 99. Năm 99 mới xuất hiện dòng satin, dòng mạ satin này. Chính thức của Zippo công bố. Nhưng mà nó cũng có những cái gọi là những cái satin thử nghiệm, thì có những cái năm trước đó. Con này thì new nha anh em. Con này gạt đá nè ha. Chà, con này em chưa có lót luôn. Để em lấy miếng em lót. Còn bụi bặm nè. Tình trạng em nói là new nha anh em. Để em cắt miếng em lót cái ruột. Thành nắp buồng đốt thì em thấy nó chưa xước luôn á.
đốt nè ha. Là móc khóa nó thiết kế cho móc khóa này là zin theo nó như vậy luôn nha anh em. Full bút nhựa, chủ đề Windigo. Trời ơi, đúng rồi. Nói chung là con này là em thấy nó khá hoàn hảo đây. Nó khá hoàn hảo đây. Full bút nhựa. Ba 30 tháng 8 mã 12 1100. Chủ đề Windigo thì nó cũng có giá trị ha. Trên mình có một con satin đề đầu. Chủ đề này cũng hay đây. Chủ đề này máy bay chiến đấu, tàu chiến thì nhiều rồi ha. Này lên cho anh em một con máy bay chiến đấu. Đây. Trên nền chrome phai xước, sản xuất năm 2000, nguyên tem và nó chủ đề hai mặt nha anh em. Đây. Sẽ là nó rách đó, anh em thấy không, nó rách. Chủ đề máy bay chiến đấu hai mặt ha, vẫn chưa còn nguyên tem nha, vẫn còn nguyên tem. Tàu chiến thì về những cái chủ đề quân đội thì tàu chiến thì anh em thấy nó khá là nhiều rồi. Và những cái chủ đề máy bay chiến đấu thì nó cũng giá trị. Nếu mà anh em chơi thì anh em biết, nhiều khi em nói á, thì anh em cứ nghĩ là cái gì nó cũng hiếm, không phải đâu. Chơi chuyên sâu vào là biết rồi. Em nói là để giải thích những anh em mới chơi. Đây. Giờ em tra tới chủ đề của nó ha. Chủ đề là khắc ăn mòn không đổ sơn hai mặt nha anh em, xin hãng. Dẹp nó vô đi. Rồi em sẽ một cái chủ đề nó có giá trị mà. Trả chủ đề cho anh em xem. Hết pin rồi trời. Xỉu mà. Để chủ đề đó sau đi, rồi em sẽ ghim giá con đó, em lên tiếp con này cho đỡ mất thời gian. Con này là một con Rep 32 ha. Bút này thì nó về nó không có bút thì em tặng cho anh em một cái bút linh kiện. Con này trong tình trạng nó là chưa sử dụng, nhưng mà nó cũng có lỗi bảo quản. Anh em thấy có xước, nhưng mà anh em riêng đốc độ thì mới thấy con trực diện nó hầu như là khó thấy lắm. Mộc Second Relax 1932 ha, tái bản, dòng Rep tái bản 1932. Phơm vuông cao, tình trạng chưa qua sử dụng. Nó có xước và loại bảo quản nha anh em, nó xước rất là nhẹ.
Ở như góc độ mới thấy được. Con này thì hầu như là cũng qua bên trong nó thì hoàn hảo, nó chưa có thấy xước xác gì nhiều. Con này thì đi ruột 97. Nó khá là đẹp. Con rep này thì có giá là 2.000. Anh em chơi thì nhắn Zalo chốt 2.000 giùm em. Rồi em để em tra cái chủ đề này của con này nó hay. VMFA VMFA 122. Đó, máy bay chiến đấu thấy không? Phi đội tấn công máy bay chiến đấu số 122 là một phi đội máy bay chiến đấu tấn công của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Đó. Phi đội tấn công tiêm kích Thủy quân lục chiến 122 là phi đội tấn công tiêm kích của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, sử dụng máy bay F-35B Lightning II. Phi đội đóng tại trạm không quân Thủy quân lục chiến Yuma AZ và nằm dưới sự chỉ huy của nhóm máy bay Thủy quân lục chiến 13 MAC 13 và cánh máy bay Thủy quân lục chiến số 3. Biệt danh của phi đội là những chiếc gỗ da bay và biển họ gọi vô tiếng truyền thống của nó là Niken. Thế giới thứ hai là chiến tranh thế giới thứ hai, chiến dịch Việt Nam, chiến dịch bão táp sa mạc, chiến dịch tự do Iraq, tức là nó đã tham gia. Nói chung là nó chủ đề nó hay á. Rồi em ghim giá cho nó nha. Anh em có muốn biết chuyên sâu về nó làm gì nhiều thì lên Google đó search nha em, vậy nó khắc full tem nha anh em. uh, 30 tháng 8 mã số nhiêu rồi, 10, 11, 12, con này 13. Trên con Zippo đó nó ngang nó hơn nhau là một cái chủ đề đó anh em. Đó, anh em có thể xem và so sánh thì anh em cứ nói chung là cứ hợp giá và hợp lý là mình chơi. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều. Xin những anh em mới đăng ký chưa đăng ký thì cho em xin một lượt đăng ký nha, share và like giúp em xin cảm ơn rất là nhiều. Và em xin chân thành cảm ơn tất cả anh em luôn quan tâm, đồng hành, theo dõi và ủng hộ kênh của em. Xin hẹn anh em ở những video sau. Giờ công chiếu của em là 19h30. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối an lành và hạnh phúc. Xin chào tất cả anh em và hẹn gặp lại.